Sau đây em xin hát với anh cố vấn Phùng Võ một chiếc cọ. Như Hồng Vũ nó ngồi dẫn con an tâm tất cả. Em mời anh hai lên sân khấu nha. Cả đang ở tắp con cổng lưng vào chi cái bọn thằng lóc và bị cái con mang tay tông trần. Trời ơi sao lại bỏ vũ, trong khi vũ liều mình để cứu đại ca. Sao em cứ lo việc an nguy của vũ cả. Người đã vì hạnh phúc của chúng ta chớ có gì mà phải nghi nan. Đời em giờ là cô gái thật nghề, đâu còn gì chứng đang giới phụng vương. Lòng sư mùi ở đây mùa thu có buồn lắm không, mà sao gió heo mây như sầu vô gia. Chiều buồn bã giọng công phu, nghe nức nở như tâm tư của người con gái. Anh vẫn yêu em mãi mãi. Nhưng đại sư ca ơi, lo không còn xứng đáng với tâm chân tình được dưỡng nuôi bằng tình thường thương nỗi nhớ. Vì người con gái năm xưa đã phản bội anh và phản bội cả tim mình. Được màu sắc cỏ cỏ hoa xưa, chơi những con đường mang tên kỷ niệm, chơi những điệp thu vời đông dưới trăng ngà. Chát đại sư ca, mùa thu ở đây xanh như màu mắt, có lá vàng trải nắng buổi chiều buông, hay chỉ là một màu đen cuộc đời tăm tối của vùng cằm lo. Có tiếng bước chân của ai? Trúc Quân, phải vũ ca không? Vũ ca. Đôi mắt lông mũi nước sao thế này? Tại sao bọn thập lục giáo lại dùng sát thủ thập ám này? Trời! Kìa, Hồ Vũ đại ca, hình như người đã bị trọng thương. Không, không, tôi vừa phá tan xào huyệt của bọn thần lòng giáp, vội vã về đây để tiễn mừng
Long cô nương và các công tử về Bạch Mã Sơn cho kịp giờ. Hôn lễ. Ân ca ơi, đôi mắt của muội đã mù rồi. Đừng khóc nữa Long cô nương ơi, đừng khóc nữa, giữa lúc tôi sắp đi xa thì đôi mắt cô nương không còn ánh sáng, nhưng không còn nhìn thấy cuộc đời thì hạnh phúc chắc sẽ thắm tươi. Hay quá, vỗ tay nhà. Bạc đen không làm
Thank you.